Chào mừng quý vị và các bạn đến với Radio Thông điệp Cuộc Sống, 21 giờ hàng ngày qua giọng đọc Tuyết Mai. Nguyễn Bính được mệnh danh là thi sĩ của tỉnh quê, thi sĩ chân quê. Nhà phê bình văn học Hoài Thanh đã thật sâu sắc khi cho rằng Nguyễn Bính đã đánh thức người nhà quê ẩn náu trong lòng ta. Nhà thơ chân quê ấy viết thơ tình cũng đẫm chất quê. Những bài thơ tình Nguyễn Bính tự nhiên, dân dã, mộc mạc làm chúng ta xao xuyến, bâng khuâng. Nhiều thế hệ bạn đọc thuộc nhiều bài thơ tình của Nguyễn Bính vì nhà thơ diễn tả chân thành và xúc động mối tình quê bình dị mà xa xiết nhớ thương. Sau đây, xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe 10 bài thơ tình đặc sắc của nhà thơ Nguyễn Bính. Bài thơ Tương Tư. Thôn đoài ngồi nhớ thôn đông, một người chín nhớ mười mong một người. Gió mưa là bệnh của trời, tương tư là bệnh của tôi yêu nàng. Hai thôn chung lại một làng, cớ sao bên ấy chẳng sang bên này. Ngày qua ngày lại qua ngày, lá xanh nhuộm đã thành cây lá vàng. Bảo rằng cách trở đò sang, không sang là chẳng đường sang đã đành. Nhưng đây cách một đầu đình, có xa xôi mấy mà tình xa xôi. Tương tư thức mấy đêm rồi, biết cho ai, hỏi ai người biết cho. Bao giờ bến mới gặp đò, hoa khuê các, bướm giang hồ gặp nhau. Nhà em có một dàn trầu, nhà tôi có một hàng cau liên phòng. Thôn đoài thì nhớ thôn đông, cau thôn đoài thì nhớ trầu không thôn nào. Bài thơ Chân Quê. Hôm qua em đi tỉnh về, đợi em ở mãi con đê đầu làng. Khăn nhung quần lĩnh rộn ràng, áo cài khuy bấm em làm khổ tôi. Nào đâu cái yếm lụa sồi, cái dây lưng đũi nhuộm hồi sang xuân. Nào đâu cái áo tứ thân, cái khăn mỏ quạ, cái quần nái đen. Nói ra sợ mất lòng em, van em hãy giữ nguyên quê mùa. Như hôm em đi lễ chùa, cứ ăn mặc thế cho vừa lòng anh. Hoa chanh nở giữa vườn chanh, thầy u mình với chúng mình chân quê. Hôm qua em đi tỉnh về, hương đồng gió nội bay đi ít nhiều. Bài thơ Tình Tôi. Tình tôi là giọt thủy ngân, dù nghiền chẳng nát, dù lăn vẫn tròn. Tình cô là đóa hoa dơn, bình minh nở để hoàng hôn mà tàn. Lòng tôi dối những tơ đàn, cao vời những ước đầy tràn những mơ. Lòng cô chẳng có dây tơ, ước sao đến thấp mà mơ đến nghèo. Hồn tôi giếng ngọt trong veo, trăng thu trong vắt, biển chiều trong xanh. Hồn cô cắt bụi kinh thành, đa đoan vó ngựa, trung tình bánh xe. Bài thơ Qua Nhà. Cái ngày cô chưa có chồng, đường gần tôi cứ đi vòng cho xa. Lối này lắm bưởi nhiều hoa, đi vòng để được qua nhà đấy thôi. Một hôm thấy cô cười cười, tôi yêu yêu quá nhưng hơi mất lòng. Biết đâu rồi chả nói chồng, làng mình khối đứa phải lòng mình đây. Một năm đến lắm là ngày, mùa thu mùa cốm vào ngay mùa hồng. Từ ngày cô đi lấy chồng, gớm sao có một quãng đồng mà xa. Bờ rào cây bưởi không hoa, qua bên nhà thấy bên nhà vắng teo.
lợn không nuôi, đặc ao bèo. Dầu không, dây chẳng buồn leo vào giàn. Giếng thời mưa ngập nước tràn, ba gian đầy cả ba gian nắng chiều. Bài thơ Em với anh. Lòng em như quán bán hàng, dừng chân cho khách qua đàng mà thôi. Lòng anh như mảng bè trôi, chỉ về một bến, chỉ xuôi một chiều. Lòng anh như biển sóng cồn, chứa muôn con nước, nghìn con sông dài. Lòng em như thể lá khoai, đổ bao nhiêu nước ra ngoài bấy nhiêu. Lòng anh như hoa hướng dương, trăm nghìn đổ lại một phương mặt trời. Lòng em như cái con thoi, thay bao nhiêu suốt mà thoi vẫn lành. Bài thơ Mưa Xuân. Em là con gái trong khung cười, dệt lụa quanh năm với mẹ già. Lòng trẻ còn như cây lụa trắng, mẹ già chưa bán chợ làng xa. Bữa ấy mưa xuân phơi phới bay, hoa xoan lớp lớp rụng vơi đầy. Hội chèo làng đặng đi ngang ngõ, mẹ bảo thôn đoài hát tối nay. Lòng thấy giăng tơ một mối tình, em ngừng thoi lại giữa tay xinh. Hình như hai má em bừng đỏ, có lẽ là em nghĩ đến anh. Bốn bên hàng xóm đã lên đèn, em ngửa bàn tay trước mái hiên. Mưa thấm bàn tay từng chấm lạnh, thế nào anh ấy chẳng sang xem. Em xin phép mẹ vội vàng đi, mẹ bảo xem về kể mẹ nghe. Mưa nhỏ nên em không ướt áo, thôn đoài cách có một thôi đê. Thôn đoài vào đám hát thâu đêm, em mải tìm anh chả thiết xem. Chắc hẳn đêm nay đường cửi lạnh, thoi ngà nằm nhớ ngón tay em. Chờ mãi anh sang, anh chả sang, thế mà hôm nọ hát bên làng. Năm tao bảy tuyết anh hò hẹn, để cả mùa xuân cũng bẽ bàng. Mình em lầm lũi trên đường về, có ngắn gì đâu một dải đê. Áo mỏng che đầu mưa nặng hạt, lạnh lùng em tủi với đêm khuya. Em giận hờn anh cho đến sáng, hôm sau mẹ hỏi hát trò gì. Thưa u họ hát, rồi em thấy nước mắt tràn ra em ngoảnh đi. Bữa ấy mưa xuân đã ngại bay, hoa xoan đã nát dưới chân giày. Hội chèo làng đặng về ngang ngõ, mẹ bảo mùa xuân đã cạn ngày. Anh ạ, mùa xuân đã cạn ngày, bao giờ em mới gặp anh đây? Bao giờ hội đặng đi ngang ngõ, để mẹ em rằng hát tối nay. Bài thơ Xa Cách. Nhà em cách bốn quả đồi, cách ba ngọn núi, cách đôi cánh rừng. Nhà em xa cách quá chừng, em van anh đấy, anh đừng thương em. Bài thơ Vẩn Vơ. Đã quyết không, không được một ngày, rồi yêu, yêu cả buổi chiều nay. Chiều nay bướm trắng ra nhiều quá, không biết là mưa hay nắng đây. Lâu nay tôi thấy ở lòng tôi như có tơ vương đến một người. Người ấy nhưng mà tôi chẳng nói, tôi đành ngậm miệng nữa mà thôi. Tôi quen ngậm miệng với tình xưa, tình đã sang sông, đã tới bờ. Tình đã trao tôi bao oán hận và đem theo cả một thuyền mơ. Mơ có năm năm đã vội tàn, có nàng đan mãi áo len đan.
có nàng áo đỏ đi qua ấy, hương đượm 3 ngày, hương chửa tan. Mà hương đượm mãi ở hồn tôi biết là tôi yêu mất rồi. Tôi biết rồi đây tôi khổ lắm, chiều nay gió lạnh đấy nàng ơi. Tất cả mùa đông đan áo len, cho người, cho tất cả người quen. Cho tôi người lạ, có cũng nên và không cũng nên. Oán đã bao la, hận đã nhiều, cớ sao tôi vẫn chẳng thôi yêu. Tôi đi mãi mãi con đường ấy, qua lại hôm nay, sáng lại chiều. Bài thơ Lòng Yêu Thương. Yêu, yêu, yêu mãi thế này, tôi như một kẻ xa lầy trong yêu. Cao bao nhiêu, thấp bấy nhiêu, 1, 2, 3, 4, 5 chiều rồi thôi. Nơi này chán vạn hoa tươi, để yên tôi hái đừng mời tôi lên. Một đi làm nở hoa sen, một cười làm rụng hàng nghìn hoa mai. Hương thơm như thể hoa nhài, những môi tô đậm làm phai hoa đào. Nõn nà như thể hoa cau, thân hình yểu điệu da màu hoa lan. Ai yêu như tôi yêu nàng, họp nhau lại họp thành làng cho sinh. Chung nhau dựng một trường đình, thờ riêng một vị thần linh là nàng. Bài thơ Dối Lòng. Xé bao nhiêu lụa rồi, em không cười một miệng. Đốt bao nhiêu lửa rồi, em không lên một tiếng. Lòng anh như lụa đây, tình anh như lửa đấy. Bao tự ngày xưa em, nàng dễ chiều biết mấy. Trên đường môi nho nhỏ, trên màu môi hồng hồng, cái gì anh đã thấy, hình như là mùa đông. Hương lầu hoa chìm chìm, cửa lầu hoa vẫn đóng. Có khác gì môi em, cơ hồ anh tuyệt vọng. Có khác gì lòng em, cửa lầu hoa vẫn đóng. Nghe hồn anh chìm chìm, nghe buồn anh rộng rộng. Một toán quân khát nước, đường đi tìm rừng mơ. Sao em không bắt trước, nói dối như người xưa. Anh dối lòng anh mãi, rằng đây là rừng mơ. Anh dối lòng anh mãi, rằng em là nàng thơ. Anh dối lòng anh mãi, em sắp cười bây giờ.